Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Ngoài bánh ít trần hấp theo kiểu truyền thống, hôm nay Hana chia sẻ món bánh ít trần áp chảo. Những chiếc bánh phủ me vàng rượm, chỉ cần cắn nhẹ là cảm nhận được lớp vỏ bên ngoài giòn tan, bên trong vẫn giữ được độ dẻo quánh thơm lừng. Không cần chiên ngập dầu, cũng chẳng cần lò nướng. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên, để làm phần nhân, Hana sử dụng 100g đậu xanh cà. Sau khi vo thật sạch, ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu nở. Sau đó mình rửa lại để ráo và cho vào son. Thêm vào 125ml nước, bắt đậu lên bếp và để nắp lại nấu sôi. Khi nấu đậu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý, kẻo đậu sôi tràn ra bếp. Khi đậu sôi thì mình dỡ nắp ra, hớt bọt và hạ lửa nhỏ, nấu cho tới khi đậu mềm và rút hết nước. Tắt bếp, đậy nắp lại để thêm 10 phút nữa cho đậu chín như hoàn toàn. Sau 10 phút, khi đậu vẫn còn ấm, thì mình sẽ nghiền mịn đậu ra và để qua một bên. Nấm mèo thì Hana sử dụng 10g nấm mèo khô, rửa thật sạch, ngâm nở. Sau đó rửa lại lần nữa và cắt nhỏ. 70g hành tây mình cũng đem cắt hạt lựu nhỏ. Và 30g hành tím. Để nhân được ngon hơn, Hana sử dụng thêm 100g tôm. Sau khi rửa thật sạch, lột vỏ và bỏ chỉ đen, mình dùng khăn giấy thấm khô tôm và mình sẽ đập dập tôm ra, sau đó cắt nhỏ. Phần tôm này cô bác, anh chị và các bạn mình đừng băm nát quá, ăn không ngon. Thịt heo thì Hana sử dụng 150g thịt xay, cho vào 1 muỗng canh nước trộn đều, giúp cho phần thịt này tơi ra, không bị đóng cục khi mình xào, đồng thời cũng giúp cho thịt mềm. Bắt một cái chảo lên bếp, mình sẽ đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho 1/2 hành tím cắt lúc nãy vào, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Khi hành tím thơm thì mình cho hết phần nấm mèo vào, xào khoảng 2 phút để khử hôi mùi nấm, giúp cho nhân mình luôn thơm ngon. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho hết phần hành tây vào, xào cho tới khi hành vàng và thơm. Xào hành tây giúp cho nhân luôn thơm và không bị ra nước. Để xào thịt, Hana cũng sử dụng 1 muỗng canh dầu. Khi dầu nóng thì cho hết phần hành tím còn lại vào, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Và cho thịt vào, xào khoảng 2 phút. Gia vị nêm vào gồm có nửa muỗng cà phê đường cát và 1 muỗng cà phê bột nêm. Xào cho tới khi thịt chín hoàn toàn và rút hết nước. Khi thịt đã chín hoàn toàn thì mình mới cho tôm vào, đảo thêm khoảng 2 phút nữa. Sau 2 phút, cho tất cả các nguyên liệu mình chuẩn bị trước, đậu xanh, nấm mèo, hành tây vào, đảo đều. Để nhân được thơm ngon thì Hana sử dụng 2 muỗng cà phê tiêu đập dập. Tiêu càng nhiều, nhân mình càng thơm và càng ngon. Xào thêm khoảng 1 phút nữa và cho phần nhân này ra ngoài tô để cho thật nguội trước khi gói bánh.
Xong phần nhân, mình sẽ chuẩn bị phần bột. Cho vào son 230g nước cốt dừa, 120ml nước, nửa muỗng cà phê muối và nửa muỗng canh đường cát. Khuấy đều lên. Mình sẽ nấu nước cốt dừa ở lửa vừa cho tới khi nóng lên khoảng 70 độ C thì mình tắt bếp. Bột nếp thì Hana sử dụng 450g bột, rây vào tô. Cho từ từ phần nước cốt dừa này vào, mình vừa cho vừa trộn và dùng phới dẹp trộn thêm khoảng 1-2 phút nữa cho bột bớt nóng. Khi bột đã nguội bớt thì mình dùng tay nhồi cho tới khi thành một khối dẻo mịn. Tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác anh chị và các bạn có thể cho thêm một xíu nước nếu cần. Bột đạt là bột rất là mềm dẻo. Lấy thử một ít bột vo viên ấn dẹp, bột không bị nứt là bột đạt. Nếu bột nứt, mình cần cho thêm nước, vì nếu không một chút mình tạo hình, bánh dễ bị nứt, chiên dễ bị xi nhân. Phần bột này mình không làm liền mà đậy lại để khoảng 15 phút cho bột nghỉ. Nhân bây giờ đã nguội hoàn toàn, thêm vào 2 muỗng canh hành tím phi, giúp cho phần nhân mình được thơm ngon hơn. Nếu không thích, cô bác anh chị và các bạn có thể bỏ qua. Trộn đều, nhân này mình sẽ chia làm 15 phần, mỗi phần Hana cân được khoảng 24g. Sau 15 phút, lấy bột ra nhồi sơ lại, sau đó lăn dài và chia thành 15 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 52g. Phần bột nào chưa làm tới, cô bác anh chị và các bạn nhớ bọc kín lại để tránh bột bị khô. Để bột bánh luôn dẻo mịn và không bị nứt thì mình sẽ lấy ra từng viên, sau đó lăn dài gập lại. Làm như vậy khoảng 3-4 lần cho tới khi phần bột này dẻo mịn kéo ra mà không bị đứt. Túm tròn viên bột lại, tạo lỗ hổng chánh giữa và cho nhân vào bọc kín lại. Lần lượt làm như vậy cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Sau khi bọc nhân và bột xong, cô bác anh chị và các bạn nhớ dùng tay ép sát phần nhân với phần bột lại với nhau. Để một chút mình đem đi áp chảo thì phần bột không bị phù lên. Sau đó vo tròn và nhanh tay nhúng sơ phần bột này qua một lớp nước mỏng, sau đó áo me bên ngoài. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết viên bột cuối cùng.
Khi xong viên bột cuối cùng, mình trở lại viên bột đầu tiên. Bột bây giờ đã khô bớt. Dùng tay nhẹ nhàng mình ấn xuống cho tới khi bột đạt kích cỡ khoảng 1 cm. Cô bác anh chị và các bạn, mình đừng ấn mạnh quá, vì nếu mà mình làm mạnh quá, phần bột này có thể bị tức và bột bị nứt. Nếu cô bác anh chị và các bạn có dụng cụ giống như của Hana thì bột không bị nứt bên hông. Nếu không có, mình nhớ ấn nhẹ, đậy bột lại để tránh bột bị khô. Đun nóng 2 muỗng canh dầu. Khi dầu nóng thì cho bánh vào chảo. Mình đừng có cho nhiều quá, tùy theo kích thước của chảo, nhớ chừa khoảng cách để một chút bột nở. Bánh này mình sẽ đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa khoảng 12 phút là bánh chín. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ trở đều mặt bánh giúp cho bánh vàng đều. Khoảng 2 phút mình trở một lần. Làm như vậy cho tới khi bánh vàng đều hai mặt thì mình vớt bánh ra. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi áp chảo được 12 phút. Không cần chiên ngập dầu, cũng chẳng cần lò nướng. Chỉ với 2 muỗng canh dầu, lớp vỏ bên ngoài vàng ươm giòn rụm, bao bọc lấy phần bột nếp dẻo mềm bên trong. Một món ăn vừa lạ vừa quen, cực kỳ hợp cho thực đơn buổi sáng hoặc món ăn chơi. Phần nhân thì rất là đậm đà, thơm ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích món bánh này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Bảy.